Chào mừng quý vị đến với kênh Second Thay USA. Kính chúc quý vị luôn vui khỏe, an lành và nhiều niềm vui trong cuộc sống. Hôm nay chúng tôi xin chia sẻ đến quý vị khu vực automall, nơi mà mua bán xe lớn nhất tại thành phố San Jose, tọa lạc trên đường Capitol Expressway. Tôi mua xe ở nơi này. Định kỳ mình đi thay nhớt, khi mà mình mua họ cho mình được miễn phí trong vòng 2 năm để thay nhớt xe. Và đã đến cái chu kỳ thay nhớt nó hiện lên, mình phải đem đến họ mình thay. Xe mình mua xe mới Toyota Highlander đời 2022, được miễn phí mấy lần cũng đỡ lắm. Họ chỉ kiểm tra xe hết cho mình. Nếu mà mình đi thay nhớt xe ở bên ngoài rất là mắc tiền. Mình để xe ở đây, mình vô đây họ có cà phê. Cà phê này miễn phí nha, nó nhiều loại. Mình chọn thứ nào đó thì mình cho nó vô đi, nó tự động. Cà phê ở đây rất là ngon, họ phục vụ rất là tốt, rất là rộng lớn mà sạch sẽ, nhìn rất là đẹp đẽ ở trong cái khu vực phục vụ khách hàng. Mình mua xe ở đây cũng vài chiếc, họ phục vụ rất là tốt, tận tâm lắm, họ rất là lịch sự. Mình thay nhớt xe thường khi khoảng 2-3 tiếng mới xong. Mình bỏ đó mình đi về, hoặc mình ở lại mình đợi. Trong lúc mình có thời gian mình đợi, cái mình uống cà phê, mình đi vòng vòng, mình xem cái khu vực của họ làm việc nè, nơi mà họ tiếp đón khách hàng. Có rất là nhiều bàn ghế để cho người ta ngồi uống cà phê, chờ đợi để lấy xe, hoặc là tiếp đón những người đến mua xe mới. Mời quý vị cùng chúng tôi đi dạo một vòng ở trong khu vực này nha. Mình đến cái bàn, mình ngồi uống cà phê nhâm nhi, quay vài cái cảnh ở bên trong cho quý vị xem. Và sau đó sẽ đảo một vòng phía bên ngoài, nơi họ trưng bày các loại xe ở bên ngoài bãi đậu xe rất là rộng lớn. Khu vực này rất là nhiều hãng xe, hãng Toyota, hãng Honda, hãng Mazda, rồi hãng Audi, rồi hãng các loại xe của Mỹ nhiều lắm. Có hãng xe của Đại Hàn, Chia nữa, họ có bán xe cũ nữa. Đây là cái loại xe mới là họ trưng bày ở cái showroom này, quý vị xem rất là đẹp. Nơi này họ tiếp đón mình rất là nồng nhiệt. Mời quý vị cùng chúng tôi đi dạo xem các xe trưng bày ở bên trong. Và trong chốc lát nữa mình sẽ đảo một vòng phía bên ngoài rất là đẹp các loại xe của